Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn phần mềm jdpaint 2.5.21 giới thiệu về phần các thành công cụ 3D. Trước tiên mình phải mở phần mềm lên, thì đây là giao diện 2D. Để sử dụng lên khối 3D thì ta phải bấm vào biểu tượng này. Trước hết ta phải tạo một cái nền để lên khối, đó là model new model cho dài rộng 120 để dễ sử dụng, không bị lắc, nhưng mà quá lớn thì nó sẽ bị giật. Trước tiên mình nên học tô màu trước đi để dễ lên khối sau này. Cần Shift K là tô bằng chuột. Để quay lại trong phần 3D này, ta nên bấm Shift H và chọn số lần quay lại trong đại đi, giới hạn là 30. Nhưng mình tô đi, quay lại bấm Z là mất. Giờ Shift K là chắc không xài đâu. Shift Z để tô màu này phải bấm vô. Shift X là tô cái vậy. Nếu bấm lệch ra ngoài nó sẽ tô hết cái phần ngoài. Còn là lại Shift Z. Nếu mà tô hết này, muốn tô được hết thì mình phải bấm hết 4 cạnh. Shift Z nó tô chính giữa. Còn Shift C này á thì click vào đây, click vào biểu tượng và bấm vào trong luôn thì nó cũng tô, nhưng mà nếu mà đối với này á thì nó không được, nó chỉ đối với vector kính thôi. Còn Shift Z á, thì mình bấm 4 cạnh được. Và Shift thì mình tô trên giờ là xong. Rồi mình tô màu. Rồi hết là cho em chọn bự ra. Giờ mình học lên khối đi, các công cụ lên khối. Đầu tiên là Shift Q làm lên khối bằng thủ công, nhưng mình đè chuột là nó lên vậy đó. S là cho bự ra, A là nhỏ lại, W là hấp độ cao của cái khối lên, W là nâng cao lên, F là cho cái dùng làm gì nó rộng ra hơn, D là thu nhỏ lại. Shift W là ngược lại của Shift Q, nó làm giảm xuống. S thì cũng to ra, A nhỏ lại, cái này sâu, W thì sâu, Q từ sau hấp lại, F thì cũng vậy, rộng ra, D nhỏ lại, F nó rộng ra. Chỉ giới thiệu sơ qua rồi chút nữa mình sẽ làm một số bài tập ứng dụng. Đây là Shift G
lên khối đứng. Nếu muốn lên thì mình phải vẽ một cái gì đó, mình phải shift G, chọn màu, mình phải tô màu cho nó, tô màu xanh đi, thì shift S vô, shift X tô màu, shift G định màu, chọn màu, cho độ cao là 3, nhích vào lên 3, cho cao thì lên cao. Đây có chế độ coi bên 3D để coi, còn nếu các bạn thấy khó coi thì địch lại sim đã. Là shift D là lên vector kính, vòng tròn này kính, hình vuông này là kính vậy đó. Shift D đi, đó này nè, cái này là độ câu chân, còn này là độ cao khối, cho độ câu chân là 2 đi, khối là 3 đi. Không đúng màu của nó thì nó không lên, phải click vào đúng màu, click vào thì nó sẽ lên. Mình đây là sắp là lõm xuống, ạt là cao lên. Đây là độ câu chân, độ cao trên mặt khối là 3, của chân là 2. Còn muốn cho vòng tròn lên thì phải bấm đúng màu của nó, bấm vào cho đây là một số lên khối dạng khác. Đây, nhưng mà nó tròn hay là lõm hơn vậy thôi. Và boy tiếp theo là shift F, shift F thì là lên khối theo màu thôi, không cần vector. Nhưng đi có cái màu không vậy đi, bấm shift F, này độ cao, câu chân, chọn đúng màu, bấm cho nổi lên thì phải bấm vô màu, bấm chuột trái vào màu và bấm chuột phải là nó sẽ lên. Lên khối hồng màu, đó là còn shift D là lên khối vector kính. Còn đây là lên khối theo vector, nguyên tắc của nó là Amtlab x9, chỉ cần có vector thôi và mình có thể lên được. Chọn độ cao rồi chọn hình cũng đánh trên
là lợn, này là lòi. Chỉ cần bấm vô enter thôi nó lên. Ví dụ cho một hình như thế này đây thì Shift D nó sẽ không lên được. Shift F cũng không là tại vì không tô màu. Còn chính thì mình bấm vào 4 góc thì nó sẽ lên. Đó là công cụ cơ bản của skirt này. Bên device thì mình chỉ cần sử dụng Shift A, Shift S và Shift J thôi. Đó, được rồi. Shift A thì nó cũng thu nhỏ AS rồi W cao thấp vậy thôi. Còn này là dùng làm việc DS nhỏ ra rộng. Ví dụ mình muốn cho nó lên nó nhỏ vậy thôi. Cái là Shift A là nổi. Còn Shift S là lõm xuống. Nó cái lọt tùy theo mình độ cắt 0.2 là độ sâu của nó đó, hoặc là độ cao nếu mà Shift A. Con này là bán kính rộng nữa đó. HD là cái dùng làm việc cái của trong cái vòng tròn đó đó. Như đi cái vòng tròn là cho là 2.9 đi, nhưng mà dùng việc chỉ có 0.3 thôi, là đường kính chỉ có 0.3 thôi đó. Con này là làm việc theo màu. Nếu như mình có tô màu thì nếu mình tô màu trong đây á, bấm tô màu thì nó chỉ làm theo màu thôi, nó sẽ không lan ra ngoài. Trong màu xanh thì nó chỉ là màu xanh thôi, nó cũng bị lan ở đây. Con này là chính giữa cái vector, con này bên trái vector, bên trái bên phải. Đây, con này là một số chức năng khác như là cái độ sâu nó giống nhau, rồi đầu to đuôi nhỏ, đầu nhỏ đuôi to. Cái này là chúng ta không theo màu nên nó lan nè, mà theo màu thì nó sẽ không lan ra ngoài. Nó không lan ra tới bên ngoài. Không có màu, không theo màu nè. Nếu mà theo màu nè, nó sẽ nằm ở trong. Này bự chính giữa, đùi.
cần vô đây thôi mình cũng có thể làm được một bông hoa đẹp rồi. Một số mình thấy để chỉ luôn là A là xó, đẹp là xó, shift T là xó. Cái này nếu mà xó độ cao đây. Cái này xóa màu. Đây, bài tập ứng dụng của các hành công cụ vừa sử dụng. Bông hoa đây. Bự xí cho đẹp. Bấm shift G. Đây đó. Cho 3 thôi. Chết, chưa tô màu. Shift Z. Shift G. Chọn màu, đúng màu của nó. X vào. Cho 3 thôi. Sẽ lên 3. Đấy. Xác định tâm của con hoa để dây nhị hoa thôi. Thôi, để đi, cho khó trước thì chút nữa hoàn thành sau. Như lúc đầu ta chọn là Shift W đây, lõm xuống đó. Cái này thì nó mạnh quá rồi, cho thấp lại thôi. Không được thì bấm Z quay lại. Chốt này. Dưỡng cái Shift D. Cái này là cách thủ công. Còn Shift có là làm đám xuống, còn Shift Y thì lại lòi lên. Cho nhị lên. Cái thủ công này xấu quá. Mình chỉ hiểu này thôi. Giờ thì làm theo cách nhanh hơn đi. Shift D. Đây. Chọn là không xuống, tại vì mình đã nâng nó lên rồi. Mình nâng lên 3 thì mình cho giảm xuống 2 thôi. Đó, mình chọn mẫu nào đẹp đẹp đó. Giờ đó. Sẽ làm xuống luôn.
làm xuống này cho nồi lên, nhảy cao quá. Con này bên shift D nó hình nó như vậy, còn bên shift F là trong màu thôi. Mình cho làm số có nào thấy đẹp hơn thì làm. Đây là anh ta là F9 bấm Enter, này đang cho lòi lên rồi. Đây, bấm Enter, chuột chuột phải, này cái này muốn lên bằng tay á, thì mình tô màu khác. Vì cho nổi lên đi. Cái màu đây. Cộng đó thì bấm shift D, bấm cái này nó cao lên rồi, tùy hero cao mình cho. Còn muốn lên nâng nẵng á, thì bấm shift cho nó cao lên xíu. Tam cánh đi. Shift A. Bấm một lượt cho lên một lượt nè. Này mình bấm shift D cho nó lên. Không theo màu đi.
thân ra 5. Đây 360 chia cho 5 là 2 độ đó. 35 tích vào tâm. Cái sử dụng space là lõm đó. Space chọn độ sâu vừa phải đó, làm sao cho đẹp đó. Còn thấy nó cũng là mịn cái đường vòng tròn này thì shift G. Chưa mịn nè, shift G mịn nè. Nhìn góc này hay sao, lên cao quá thì mình làm thấp lại tùy mọi người. Chúc các bạn thành công.